Alo, mời xin nói bình gặp chị đấy. Ở trên đây này cho thế này. Vẫn còn làm việc à? Chưa bật đi thôi, thế là không đúng không? Vẫn còn làm thế là, chứ con mua lừa đảo à? Một đồng binh. Đây. Dạ lên trên. Phải không? Alo, mời ship tên Vương Di đặt chị đấy.
còn cá nhân nó mình vẫn chỉ đây để không phải giờ luôn vui bạn ạ. Đâu mà nó tao chia để nó mới đã là tao không cảm ơn hải nhưng mà học đi.
Các con ơi. Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ những video hấp dẫn.